Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Vậy là lễ hội Hải Thần Duyên đã diễn ra dưới sự mong chờ của rất nhiều người. Theo như trong nguyên tắc thì ngoại trừ Bối Bối ra, tất cả thành viên của Sử Lai Khắc Thất Quái đều tham gia sự kiện này. Tuy nhiên, trong trailer mới nhất lại hé lộ hình ảnh Bối Bối cùng Đường Nhã nắm tay nhau vô cùng hạnh phúc. Mặc dù không biết nhà sản xuất đã cải biên như thế nào, nhưng dựa vào tình cảm sâu sắc, thủy chung trước sau như một của Bối Bối thì cái kết đó thật đẹp đúng không các bạn? Khi lễ hội chính thức diễn ra, dù đây là hoạt động tìm hiểu, nhưng không chỉ tìm hiểu suông như vậy, nó cũng là một dịp khảo nghiệm thực lực đệ tử nội viện. Luật thi là các học viên cần phải trải qua nhiều trạng so đấu mới có thể ở gần người trong mộng và nắm lấy cơ hội bày tỏ. Việc này cũng cần may mắn, bởi nếu đủ may mắn có thể đến vòng cuối cùng dẫn đi người mình thầm thương trộm nhớ. Bên cạnh đó, khảo hạch lần này là dành cho cả hai bên, nhưng nữ số lượng quá ít nên khảo nghiệm cho phái nam sẽ khó hơn. Theo như thông báo thì cả hoạt động chia làm 5 cửa, tổng cộng có 56 đệ tử nội viện, bao gồm có 17 nữ đệ tử và số còn lại là nam. Có thể thấy sức hấp dẫn của hội xe duyên này là vô cùng lớn đúng không các bạn? Tạm bỏ qua những chi tiết rườm rà thì ngay khi các nam nhân đến trước mặt crush của mình rồi, các bạn có biết họ sẽ tỏ tình và bộc lộ như thế nào không? Đầu tiên là Hoa Thái Đầu, hắn là người suôn sẻ nhất trong đám thất quái, bởi vì cô bé Tiêu Tiêu cũng có ý và đã bật đèn xanh cho hắn. Thế cho nên hắn đã lấy hết can đảm tỏ tình nàng trước mặt tất cả mọi người. Hôm nay ta đến lễ hội này chỉ vì một người duy nhất, ta không quá gấp gáp, nhưng ta biết nếu không nói ra thì bản thân ta sẽ dằn vặt rất nhiều. Ngưng lại hít vào một hơi thật sâu, hắn tiếp tục nói: Tiêu Tiêu, ta đã trở về, ta thích nàng, cuộc đời ta trước nay chưa bao giờ thích ai như vậy. Người thân của ta đều không còn, hiện tại ta biết trong lòng ta có một người chiếm cứ vị trí quan trọng, đó là nàng, ta thật sự thích nàng. Biện pháp duy nhất mà Thái Đầu có thể nghĩ ra chính là dùng phương thức đơn giản, trực tiếp nhất. Nghe vậy, Tiêu Tiêu lúc này hoàn toàn không nghĩ được gì cả, tình huống này có chút mắc cỡ quá đi. Tuy nhiên, Tiêu Tiêu cũng là một người dáng tuy nhỏ nhưng nội tâm rất mạnh mẽ. Cô bé lập tức chủ động chạy về phía Hoa Thái Đầu và dựa vào lòng hắn. Điều này đồng nghĩa với việc lời tỏ tình của Hoa Thái Đầu đã được chấp nhận. Tiếp đến là Từ Tam Thạch, khi đã xác định được mục tiêu là Giang Nam Nam thì hắn quyết định chơi bài mặt dày, đứng trước hàng nghìn người chứng kiến, hắn dõng dạc tuyên bố: Nam Nam, ta yêu nàng, bây giờ dù bị đánh ta cũng không đánh trả, bị mắng cũng sẽ không cãi lời. Tuy nhiên, hắn đã bị Giang Nam Nam từ chối. Chuyện tình ân oán giữa bọn họ phải kể đến rất nhiều năm về trước. Từ Tam Thạch đã mắc một sai lầm lớn khiến cho Nam Nam bị hình thành một cái bóng đen trong lòng. Trầm ngôn khi tham gia buổi hẹn hò này của hắn là phải mặt dày, nên Từ Tam Thạch không từ bỏ mà tiếp tục nói: ta cũng không biết đây là lần thứ bao nhiêu thổ lộ với nàng. Ta biết ấn tượng của ta lưu lại cho nàng không tốt, nhưng biết nhau nhiều năm như vậy, từ thiếu niên đến thanh niên hiện tại, lòng ta dành cho nàng thế nào, tin chắc nàng đã hiểu. Ta chỉ có thể nói một điều, vì nàng ta cam nguyện trả giá hết thảy. Nam Nam, có thể mở lòng vì ta một lần thôi được không? Giang Nam Nam chợt quay đầu lại, bốn mắt nhìn nhau, nàng giật mình khi thấy gương mặt Từ Tam Thạch thế mà đã chảy hai hàng lệ nóng. Những năm gần đây, Từ Tam Thạch đối với nàng như thế nào, nàng đương nhiên rất rõ ràng. Nàng càng biết Từ Tam Thạch lúc nãy nói không phải chỉ nói chơi tán gái, mà thật sẽ bằng lòng vì nàng mà trả giá sinh mệnh. Bởi thế, mỹ nhân nội viện đã chấp nhận cho hắn một cơ hội. Cuối cùng là Hoắc Vũ Hạo, khi đi đến trước mặt nữ nhân, hắn có cảm giác quen thuộc nhất thì cô gái này đã phóng thích ra vũ hồn quang minh nữ thần điệp. Nhìn vào tổ hợp hôn hoan của cô gái này, giống người anh em Vương Đông của mình đến 99,9%, Hoắc Vũ Hạo đoán rằng cô chính là tỷ tỷ song sinh mà Vương Đông nhắc tới. Bởi vậy, bất kể có cơ hội tiến tới với Vương Thu Nhi hay không, quan trọng là có cơ hội thì phải nắm bắt để không phụ lòng hảo huynh đệ của hắn. Tuy nhiên, ngay khi cô gái che mặt trước mắt lên tiếng, Hoắc Vũ Hạo bất giác cảm thấy quen thuộc vô cùng. Nhưng tại khoảnh khắc hắn cảm nhận được hạo động lực đang chảy trong người mình khi ở cạnh cô gái này, thì hắn rốt cuộc cũng nhận ra ngoài Vương Đông thì còn ai có độ hòa hợp 100% với mình nữa đây. Tên đầu đất Hoắc Vũ Hạo bây giờ mới chân chính hiểu rõ, thì ra trên thế giới này căn bản không có Vương Thu Nhi, có chăng chính là Vương Đông, hay nói chính xác là Vương Đông Nhi. Thì ra Quan Nghi Thường căn bản chính là hình dáng sau khi nàng trưởng thành, dung nhan hoàn mỹ, dung nhan tuyệt sắc khắc sâu trong tim hắn căn bản chính là nàng. Đến đây thì cũng hết tập 65 Đấu La Đại Lục 2. Các bạn yêu thích cặp đôi nào nhất? Hãy để lại ý kiến dưới phần bình luận cho mình biết với nha. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn.